Trong một loạt email được New York Post công bố, Hunter Biden, con trai của ứng cử viên tổng thống đảng Dân Chủ Joe Biden, bị cáo buộc vì đã thỏa thuận với công ty năng lượng tư nhân lớn nhất Trung Quốc. Tôi sẽ đi sâu vào vấn đề này. Trong khi đó, những tài liệu mà Epoch Times thu thập được cho thấy chính quyền Trung Quốc đã triển khai một chương trình nhắm vào các đại sứ quán Hoa Kỳ và các nước phương Tây tại Trung Quốc. Tôi cũng sẽ phân tích vấn đề này. Mời quý vị đón xem. Chào quý vị khán giả, trước tiên sẽ là bản tin nóng. Mở đầu là tin tức từ Hoa Kỳ. Hunter Biden, con trai ứng cử viên tổng thống đảng Dân Chủ Joe Biden, bị cáo buộc vì đã có một hợp đồng béo bở với công ty năng lượng tư nhân lớn nhất Trung Quốc và đã nói trong một email rằng điều này sẽ có lợi cho tôi và gia đình. Email này được tiết lộ độc quyền bởi New York Post và được xác định là từ một máy tính đã được để lại tiệm sửa chữa nhưng chưa ai nhận lại. Chiếc máy tính đã được FBI thu giữ, tuy nhiên, chủ tiệm sửa chữa đã kịp sao lưu dữ liệu từ ổ cứng và trao nó cho cựu thị trưởng thành phố New York, luật sư Rudy Giuliani. Ông Giuliani đã chia sẻ thông tin này với New York Post. Báo cáo còn tiết lộ rằng Hunter Biden đã gửi một email vào ngày 13 tháng 5 năm 2017, bao gồm những email liên quan đến các gói thù lao dành cho 6 người, có liên quan đến một hoạt động liên doanh chưa xác định. Nó cũng khẳng định rằng Hunter Biden chính là phó chủ tịch trên thỏa thuận với Tập đoàn Năng lượng Trung Quốc CEFC, và anh ta đã được trả ít nhất là 850, nhưng không rõ nó chính xác là gì. Tính hợp lệ của những email này không thể được xác lập một cách độc lập vì có muốn cũng không thể lấy được, mà nó bị lộ và được cung cấp độc quyền cho New York Post bởi ông Giuliani. Họ kết hợp tìm kiếm bằng chứng từ một báo cáo lên Thượng viện của Ủy ban An ninh Nội địa và Vấn đề Chính phủ và Ủy ban Tài chính. Vâng, trong số những tuyên bố trong báo cáo của Thượng viện về Hunter Biden, có một mục về các mối quan hệ với CEFG, bao gồm người sáng lập công ty Diệp Giảng Minh. Ông này có mối liên hệ với quân đội Trung Quốc. Báo cáo dài 87 trang này cũng tiết lộ rằng Hunter Biden và Yvonne Acker, đối tác làm ăn của nhà Biden, đã dính líu trong nhiều giao dịch tài chính với những công dân Trung Quốc khá thân cận với chính quyền Cộng sản Trung Quốc. Và rằng Hunter Biden có mối liên hệ rộng rãi với các doanh nghiệp và công dân Trung Quốc ở nước ngoài có liên quan đến chính quyền Cộng sản. Báo cáo còn nêu chi tiết các mối quan hệ Hunter Biden và chỉ ra các nguồn thông tin mở liên quan, do đó bạn có thể tự xác minh chúng. Hiện tại, đội ngũ tranh cử tổng thống của Joe Biden vẫn phủ nhận những tiết lộ từ báo cáo trên. Tiếp theo là một sự cố xung quanh vụ báo cáo tương tự về Hunter Biden gần đây. Twitter và Facebook đang bị lên án vì kiểm duyệt bản tin của New York Post, trong đó bao gồm tài liệu và hình ảnh của Hunter Biden và một email mà anh ta đã giới thiệu cha mình, ông Joe Biden, với một giám đốc điều hành cấp cao của một công ty khí đốt tại Ukraine. Anh và cha đã bao giờ thỏa thuận về Ukraine chưa? Chưa. Như tôi đã nói, lần duy nhất là sau một tin tức và nó không phải là một cuộc thảo luận, nhưng với điều này chúng tôi chưa bao giờ làm. Facebook đã sử dụng tính năng xác thực thông tin để kiểm duyệt bài viết, và Twitter còn trực tiếp kiểm duyệt bằng cách chặn bài viết trên nền tảng của họ, kể cả khi mọi người cố gắng chia sẻ nó. Twitter thậm chí đã khóa tài khoản cá nhân của thư ký báo chí Nhà Trắng vì cô ấy đã chia sẻ tin tức này, và Trump War Room, một tài khoản kêu gọi hành động nhằm ngăn chặn việc lan truyền những tin tức mà đảng Dân Chủ không thích. CEO của Twitter, ông Jack Dorsey, sau đó đã đứng ra thừa nhận hành vi xử lý bài viết của công ty ông là không thể chấp nhận được. Nó chủ yếu dựa trên các thuật toán được cài sẵn để chặn bài viết. Ông viết trên Twitter rằng hành động của chúng tôi về bài báo của New York Post là không tốt, và việc chặn chia sẻ đường link qua tweet hoặc tin nhắn mà không đưa ra lý do là không thể chấp nhận được. Hiện tại, động thái này đã thu hút sự chỉ trích rộng rãi, cũng như kêu gọi điều tra Twitter và Facebook vì kiểm duyệt chính trị. Thượng nghị sĩ Josh Hawley là một trong số đó. Ông đã viết trên Twitter rằng lời xin lỗi của Jack Dorsey là không đủ và cực kỳ xúc phạm. Ông cho biết thêm rằng mình sẽ yêu cầu Twitter và Facebook giải trình trước tiểu ban thượng viện. Đây là những vi phạm tiềm ẩn đối với luật bầu cử và là một tội ác. Trên các tài liệu, chiến dịch tranh cử của Biden lại phủ nhận các mối quan hệ này. Và một lần nữa, cựu thị trưởng thành phố New York Rudy Giuliani cho biết còn nhiều điều nữa sẽ diễn ra. Ông Giuliani cho biết trong một cuộc phỏng vấn trên AONN rằng bài viết chỉ đăng tải khoảng 5% những gì có trong ổ cứng và có ít nhất 2 sự việc nghiêm trọng hơn thế này, và rằng một cuộc tham nhũng lớn thực sự diễn ra cùng với đảng Cộng sản Trung Quốc.
Vâng, để hiểu rõ thêm về vấn đề này, chúng tôi đã phỏng vấn M.A. Taylor, đạo diễn của bộ phim Cởi Rồng, trong đó nêu chi tiết một số bằng chứng về Hunter Biden. Một lần nữa, sử dụng nguồn thông tin mở. Trung Quốc không phải kẻ thù, không phải vấn đề. Chúng ta lo lắng vì điều gì? Hồi nào, ông ta không xem họ là mối đe dọa. Và tôi luôn tin rằng Trung Quốc trỗi dậy là một sự phát triển rất tích cực. Bạn có thể xem buổi phỏng vấn trên giao lộ thông tin. Chuyển sang một tin tức khác. Vào năm 2018, chính quyền Trung Quốc đã khởi động chương trình nhắm vào Đại sứ quán Hoa Kỳ và phương Tây tại Trung Quốc. Nó cung cấp một số chi tiết về việc đóng cửa lãnh sự quán Trung Quốc ở Houston và lãnh sự quán Hoa Kỳ ở thành đô Trung Quốc. Những thông tin này là từ các tài liệu nội bộ do Epoch Times thu thập được. Tài liệu ngày 5 tháng 4 năm 2018 của Văn phòng Ngoại vụ Lôi Châu ở tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Nó nêu chi tiết một kế hoạch mà Đảng Cộng sản Trung Quốc mô tả là ngăn chặn và chống lại sự xâm nhập của các thế lực thù địch để duy trì an ninh chính trị. Đó là kế hoạch để ngăn chặn sự xâm nhập và phá hoại của các đại sứ quán và lãnh sự quán phương Tây tại Trung Quốc. Mục tiêu là để giữ họ tránh xa các nhân vật chính trị, luật sư, giới trí thức công hoạt và các nhà hoạt động nhân quyền quan trọng trong nước. Vậy điều này có ý nghĩa là gì? An ninh chính trị là gì? Ý nghĩa thực sự của thuật ngữ đó là gì? Đối với Đảng Cộng sản Trung Quốc, nó có nghĩa là an ninh của đảng. Nó có nghĩa là bảo vệ cho đảng và lợi ích của đảng. Như chúng tôi từng đưa tin, rằng Tập Cận Bình đã thành lập một ngành cảnh sát mới ở Trung Quốc tập trung vào an ninh chính trị, và lưu ý rằng họ có thể sẽ tập trung vào các cuộc thanh trừ nội bộ đảng, truy lùng các quan chức xa rời đường lối của đảng, hoặc những ai đang cố liên kết nhiều hơn với phương Tây. Và trong tài liệu bị rò rỉ này, chúng ta thấy vào năm 2018, họ đã làm những việc tương tự như vậy. Điều thú vị trong tài liệu bị rò rỉ này, đó là việc ngăn chặn lãnh sự quán Mỹ và các nước phương Tây khác tiếp xúc với những ai đi ngược lại đường lối của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Nó có thể bao gồm các nhà hoạt động nhân quyền, hoặc là những người có thể tiết lộ thông tin về đảng. Tôi từng nói đùa rằng các nhà báo và nhân viên ngoại giao ở Trung Quốc, họ giống như đang sống trong bộ phim Truman Show. Nhiều người trong số họ đều biết điều đó. Nói cách khác, mọi thứ quanh họ đều được Đảng Cộng sản Trung Quốc cố ý sắp xếp. Đảng đã nỗ lực rất nhiều để cho họ thấy một bức tranh giả dối về đảng, phù hợp với điều mà đảng muốn cho cả thế giới nhìn thấy. Những ai đi tìm người dọn phòng để dọn dẹp lại phòng ốc đều sẽ bị Đảng Cộng sản Trung Quốc lôi ra từng người một. Mọi thứ sẽ được sắp xếp một cách tế nhị với đảng, và tài liệu mới bị rò rỉ này giúp phát thảo ra một số phát hiện đó. Tiếp theo sẽ là bản tin chuyên sâu. Đầu tiên, Liên Hiệp Quốc đang bị chỉ trích vì cho phép các quốc gia có hồ sơ nhân quyền kém được bầu vào Hội đồng Nhân quyền. Trong số 15 quốc gia được bầu ngày 13 tháng 10 có Trung Quốc, Nga, Cuba, Pakistan và các quốc gia khác. Tổ chức nhân quyền tại New York đã tuyên bố trước một cuộc bầu chọn rằng họ và các nhóm nhân quyền khác ở Hoa Kỳ, châu Âu và Canada đang phản đối Liên Hợp Quốc vì đã cho phép các chế độ độc tài tham dự vào Liên Hợp Quốc từ năm 2021 đến năm 2023. Trong đó viết rằng các quốc gia này nằm trong số những nước vi phạm nhân quyền tồi tệ nhất thế giới. Nếu được chọn, họ sẽ có quyền giám sát các cơ chế nhân quyền quốc tế quan trọng nhất. Cũng bên cạnh đó, Ngoại trưởng Mike Pompeo đã lưu ý trong một tuyên bố rằng vào năm 2018, Tổng thống Trump đã rút Hoa Kỳ ra khỏi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc do thành kiến chống Israel của nó, và cũng như các quy tắc thành viên mà ông nói rằng cho phép bầu chọn những kẻ vi phạm nhân quyền tồi tệ nhất thế giới vào các ghế trong hội đồng. Trước khi Hoa Kỳ rút lui, ông Pompeo cho biết Hoa Kỳ đã kêu gọi các nước thành viên ngay lập tức cải tổ Hội đồng Nhân quyền của mình trước khi nó không thể sửa chữa. Nhưng lời kêu gọi này không được lắng nghe. Ông bày tỏ rằng những cuộc bầu chọn này chỉ khiến cho Hoa Kỳ quyết định rút lui và sử dụng các địa điểm và cơ hội khác để bảo vệ và thúc đẩy nhân quyền trên toàn cầu. Bạn có nhớ điều gì đã xảy ra sau khi Hoa Kỳ rút khỏi Liên Hợp Quốc không? Vâng, trước khi Hoa Kỳ rời đi, Liên Hợp Quốc là cơ quan quốc tế có thực quyền giải quyết các vụ vi phạm nhân quyền ở nhiều nước khác nhau trên thế giới. Các quốc gia thường thông qua Liên Hợp Quốc để xử lý việc vi phạm nhân quyền. Và vẫn như thường lệ, các quốc gia khác nhau như Đảng Cộng sản Trung Quốc vẫn tiếp tục lạm dụng nhân quyền của người dân, bất kể hội đồng đã nói gì, vì Trung Quốc là một trong những thành viên và vẫn sẽ là một trong những thành viên của nó. Sau khi rời đi, Hoa Kỳ đã làm gì?
Thay vì phải thông qua Liên Hợp Quốc, họ bắt đầu trừng phạt các quan chức và doanh nghiệp nhà nước của Đảng Cộng sản Trung Quốc vì liên quan đến vi phạm nhân quyền, bao gồm ở Tân Cương, người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ, và việc chấm dứt quyền tự trị ở Hồng Kông. Hoa Kỳ đã trực tiếp truy đuổi những quan chức và doanh nghiệp này thay vì phải thông qua Liên Hiệp Quốc, và có sức ảnh hưởng hơn nhiều so với trước kia. Hơn thế nữa, Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc cũng đã phải chịu một phần trách nhiệm cho những vi phạm nhân quyền này. Một trường hợp mà chúng tôi từng đưa tin, Epoch Times có một câu chuyện về nó, rằng Liên Hợp Quốc đã mời nhiều người đến làm chứng về việc vi phạm nhân quyền ở Trung Quốc. Và chuyện gì đã xảy ra? Liên Hợp Quốc đã cung cấp tên của những cá nhân này cho chính quyền Cộng sản Trung Quốc. Khi họ đang đi làm chứng về những lạm dụng mà họ phải đối mặt ở Trung Quốc, chính quyền Trung Quốc đã bắt giữ họ. Một trong số đó đã chết khi bị giam giữ. Liên Hiệp Quốc phải chịu trách nhiệm cho điều này. Nó đã tiết lộ danh tính của nhân chứng cho Trung Quốc. Và tiếp theo là gì? Người tố giác, người đã cảnh báo những điều đang diễn ra, đã nói với thế giới những gì đã xảy ra trong Hội đồng Nhân quyền. Cô ấy đã bị trừng phạt bởi chính tổ chức này. Hiện tại, Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng duy trì các quy chuẩn nhằm ngăn cản đại diện của nó trong Liên Hiệp Quốc được hành động độc lập. Tức là nếu một quan chức từ bất kỳ quốc gia nào trên thế giới được chỉ định đến Liên Hợp Quốc, họ cần phải gạt bỏ lòng trung thành với Tổ quốc, gạt bổn phận thông thường, cũng như với quốc tế sang một bên. Họ không thể nhận mình là một quan chức Trung Quốc hay một quan chức Anh hoặc Hoa Kỳ, mà họ là một quan chức của Liên Hợp Quốc. Đảng Cộng sản Trung Quốc không cho phép điều đó. Họ cần duy trì lợi ích của đảng với vai trò thành viên của Liên Hợp Quốc. Chắc bạn còn nhớ người đứng đầu Interpol, một công dân Trung Quốc, người đã bị Đảng Cộng sản Trung Quốc trừng phạt với cáo buộc không tuân thủ chặt chẽ hướng dẫn của đảng. Do đó, Đảng Cộng sản Trung Quốc vẫn duy trì quyền kiểm soát ngay cả những cá nhân được bổ nhiệm vào Liên Hợp Quốc. Ngày 13 tháng 10, trong buổi vận động tranh cử tại sân bay Johnston ở Pennsylvania, Tổng thống Trump đã nói rằng nếu Biden thắng, Trung Quốc thắng, mọi quốc gia khác đều chiến thắng. Ông cũng tuyên bố thêm rằng, Tôi sẽ mang đến lạc quan, cơ hội và tăng trưởng. Họ sẽ mang đến sự bi quan, trì trệ, suy vong và thuế rất cao. Đơn giản nó là lựa chọn giữa ác mộng chủ nghĩa xã hội và giấc mơ Mỹ. Trung Quốc đã thả virus ra khắp thế giới và chỉ có chính quyền Trump mới bắt họ chịu trách nhiệm. Và nếu chính quyền này, nếu tôi không thắng cử trong vòng 20 ngày nữa, Trung Quốc sẽ sở hữu Hoa Kỳ. Tôi cam đoan như vậy. vâng, nói đến thực trạng trong đảng Dân Chủ, có rất nhiều phe phái khác nhau. Có người thì theo kiểu chú trọng tự do cổ điển hơn, những người dân chủ cổ điển vẫn còn trong đảng. Rất nhiều cử tri vẫn như vậy. Nhưng họ cũng là những cá nhân theo phe cực tả và kéo cả nhóm theo. Rất nhiều nhóm biểu tình, ví dụ như Antifa, Tổ chức Cộng sản, chủ nghĩa Marx, những người đã thâm nhập vào các phong trào như Black Lives Matter, và những người đã nói về nó trên video. Những cá nhân như thế này đang lôi kéo nhiều người trong đảng. Và tất nhiên, bạn có các nhà chủ nghĩa xã hội dân chủ Hoa Kỳ và các tổ chức cực tả khác có những hệ tư tưởng cực tả này. Hiện tại, Kamala Harris là một trong những cá nhân có hơi hướng cực tả nhất trong hệ thống chính trị của đảng Dân Chủ, thậm chí còn hơn cả Bernie Sanders. Vì vậy, tuyên bố của Trump không phải là vô cớ. Tất nhiên, một số chính sách của Biden cũng được xây dựng trên các hệ thống này. Ví dụ, hệ thống kinh tế và cả hệ thống môi trường của ông ta đều được xây dựng trong khuôn khổ của chính sách kinh tế xanh mới, và cả Alexandria Ocasio-Cortez và biệt đội 4 nữ nghị sĩ, họ cũng muốn hồi sinh lại Obamacare. Họ không những không loại bỏ nó như Trump mong muốn, mà ngược lại, họ làm cho nó mạnh hơn và mang lại nhiều loại hình chăm sóc sức khỏe xã hội chủ nghĩa hơn. Nhiều chính sách của Biden mang tính xã hội chủ nghĩa hơn, gia tăng kiểm soát của chính phủ đối với các tổ chức, đối với các công đoàn hơn khi nói đến thuế và các chính sách khác. Vì vậy, tuyên bố của Trump không phải là vô cớ. Về phần Biden, ông ta có phải là một người xã hội chủ nghĩa hay tin vào nó không? Rất khó trả lời. Nhưng các chính sách của ông mang tính xã hội chủ nghĩa hơn, và có những người cực đoan và theo chủ nghĩa Marx hơn trong đảng của ông ta.